Video ngày hôm nay, Namilus sẽ cùng các bạn khám phá xem bên trong chiếc bếp ga mini cao cấp Pro 3S này có gì nhé. Đầu tiên, bếp được trang bị miếng truyền nhiệt giúp ổn định áp suất lon ga trong xuyên suốt quá trình sử dụng, đảm bảo lửa luôn cháy đều và mạnh khi đun nấu. Thứ hai là hệ thống van ngắt ga an toàn 3 cấp. Đây là điểm nổi bật nhất của bếp, có thể nhận biết và ngăn ngừa mọi nguy cơ tiềm ẩn từ lon ga không an toàn. Đồng thời, cụm van của bếp sẽ đóng vai trò như một đồng hồ đo áp suất, theo dõi áp suất trong lon ga. Nếu áp suất lon ga vượt quá mức quy định, bộ phận cảm biến sẽ tự động kích hoạt và đẩy lon ga ra ngoài. Thêm nữa là bếp ga mini Pro 3S khác biệt so với các loại bếp ga mini thông thường sử dụng cần gạt cơ khi tháo lắp lon ga, thì thay vào đó bếp ga này sử dụng được từ trường nam châm để hút lon ga chặt vào cụm van. Đây là công nghệ tiên tiến từ Nhật Bản, giúp việc tháo lắp lon ga trở nên dễ dàng và an toàn hơn cho người dùng. Khi lắp, bạn chỉ cần đẩy lon ga về phía nam châm, cụm van sẽ tự động khóa lại một cách an toàn. Giờ đây với bếp ga mini Namilus Pro 3S, việc nấu nướng đã trở nên dễ dàng và thú vị hơn bao giờ hết.